Hello everyone, it's Christina. Welcome back to Pick Up Vietnamese. To ask the question, what's your job in Vietnamese, you're gonna need 4 words. Number 1, the pronouns. Bạn, bạn, bạn. Làm, làm, làm is do or make. Nghề, nghề, nghề means job. Gì, gì, gì is what. So you do job what? Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? What's your job? You may also use different pronouns based on the age, gender, and the relationship of you and the person. Anh làm nghề gì? Chị làm nghề gì? Em làm nghề gì? So now let's learn some basic jobs so you can answer that questions confidently. Giáo viên, giáo viên, giáo viên. Teacher. Bác sĩ, bác sĩ, bác sĩ. Doctor. Ca sĩ, ca sĩ, ca sĩ. Singer. Luật sư, luật sư, luật sư. Lawyer. Giám đốc, giám đốc, giám đốc. Director. Thư ký, thư ký, thư ký. Secretary. Tài xế, tài xế, tài xế. Driver. Doanh nhân, doanh nhân, doanh nhân. Businessman. And here's the structure that you need to answer the questions. Bạn làm nghề gì? What's your job? You're gonna say tôi là, I am, or tôi làm, I do. They have the same meaning. Tôi là giáo viên, tôi làm giáo viên. Tôi là bác sĩ, tôi làm bác sĩ. Tôi là ca sĩ, tôi làm ca sĩ. See? Now I'm going to use the different pronoun. Em. You could use this if you think you are younger than the person. Em là luật sư. Em là luật sư. I'm a lawyer. Em là thư ký. Em là thư ký. I'm a secretary. Em là giám đốc. Em là giám đốc. I'm a director. So I hope that you can know how to ask the question, what's your job in Vietnamese, because it is a very common question, so that you can start a conversation with a Vietnamese friend. I'm going to see you very soon in Pick Up Vietnamese, so don't forget to subscribe. See ya. Bye bye.